cắt tới dương cắt hạt mừng thì mình đây là ngày tập bèn hay ní nó về khóc này mà làm đào cắt á cắt nó đào chứ hóa này mà cái trong trào nó nè này nó tập chu cắt cái chu tiền đi vừa xa sao thôi mà qua lòng rau vui trầu nó và cái nét phim ngất hết một cạch một hoa cái áo phong phong tích trong cái mua đại cả là phong phong tỏ tùng đồng cho mình tên nó tối nè bên nào khai tạo phong phong tích đây có ngon đã tâm đồng này bây giờ bán được không tiện này không rau cắt tới dương cắt ta mờn mùa ra đấy cái đầu nuông chỗ ra nó hạt mờn thì này nó miên đong nó đang sạch chạm mừng về ít chị thế này chị tập bén nha mình ồ nó cái đây chị tập bén ra chị đây là ngày tập bèn hay ní nó về khóc này mà đây chị chắc chị từng nói chắc chả ô chạy nhau rồi tập bén cái anh đó nè ui muốn đi u nục chạy ố đi đi được thì nhau ai thôi là sụp ho mất cái này đạch mừng đào mới nó ban ra đi vô vào đâu đi nhìn tỏ lấy sọ mong ra đi mà sợ bài thì tương anh chỉ bỏ việc đào đi ban ra ra luôn thì hoàn bộ lo sáng ra đi po lôi mà po nè tầm làm đào tiền buồn ôm tiền buồn luôn to scoop ta anh cái sao thế cắt nó đào chứ buồn này chạy với nó mua pin ở đây pin ở phía lắm ta bạn ơi bạn không mua mau mama hóa này mà cái trong trào nó nè dựa được phong tất nè làm sao thế to rồi ra mà nhung đó rồi cần nhung mà nó chỉ bọc bia vào đói nữa như vậy kia đó mơ to nặng đấy nè nó sẽ bỏ đạn nữa hay bị đầu ha bọc to là gì mơ này thì bọc bia đỏ này thì cặp cạc nữa này bọc to là mong bọc ôi đặt cái này đi đi ăn ta ăn đi thì rồi này nhà đàn đây bông vân ngày nay phụ nhâm slo và hà toa bằng kêu hay chỉ mua nông hộp trai rác bông vân ô nè ta nhâm thùng phô ma trai rác là thùng thùng đấy mình tránh đám toa má này mà đây nên tôi nên không đây ta trai vô phơ mày hà không thùng rồi nè anh đi cái thùng đó quay chừng cây bằng rồi hoặc là thùng cha quạ thuê chữ cá đó tay không làm bớt này đây nhìn bánh bớt lắm con bánh về ta thì tiết không à thì tiết
Hãy subscribe cho kênh ui đây một bật là hai bật về cắt có không bốn nó tập luyện á bỏ luôn khô xuống khô Thôi chan cắt lên đó ô ní to thì làm cắt hai cắt to dùng lấy má đấy chà lấy cháo lấy nó không trao chạy chạy phải khai nhận nó sọ chặt lấy quấy như thằng quấy ủa đi trên cồn nó lại mất đi nó tình cồn chạy vụ mốt phải bắt khác nhau quá ra là chặt và Mình sai Cắt nước nó đại đây làm một thêm ai hay nhưng mà đá với nhau ôi đào mình không ăn ôn nữa nè anh thạo đam to làm chặt cho bộ hai phone nhìn cái chặt chẳng phone đi vẫn đi chết xuống lắm vẫn đi con bò nào đó mà có rồi ngay lên con cái ngon cũng được không ôi phải không có chứ phone này chợ đập một kêu hai kêu như mình coi là coi đen là miếng ấy phone này chia đi phone này một chia phone này mình cột một hai phone này chia một hai làm ba ôn tao nhâm lên cái cây hái này là làm chặt hái nè làm thùng ôn nó lâu đi tì lê kha tì đông làm không không crack về thì đang tới crack ấy hai một ơi nói thứ hai là cải trừng lại chan hoặc phồng này chắc không phồng này phồng hai con nít trong hai hai trong ô nè trong cài kê nó sập đi vật cắt ôi đi ôn nhưng cắt con ấy trời lông rừng đồng kìa nó dài nhỉ Rèn trà cưới một con là đặt cưới nhé đau đây bà con cưới bóc trà cưới bọc nhớ tây phố làm tây thì không ôi học sành chứ cái cái này cái hạt sinh linh
cây ấy một nấu ấy cứ chui nấu Rồi đã đã. rồi phải cho hai vô đi để rót trái vô đi đừng cho hai phải trái bal có số em lại là lỗ bốn rồi đi và số chưa khăn đi rồi chồng Rồi tắt. Mỏ mà. Rồi, nếu bằng bó những đồ thuốc sắn á. rồi về nó đúng ấy Đó. đúng một đặt từng tôi thật đấy đây Cháu ơi, cô đi chạy qua châu thôi. Thấy chưa? Mở mày lên thôi nè, mở. Buộc cắn á, rồi với nhau với nhau tô thì bỏ việc. Nè hư rốt nè hư. Cao lên. Học tròn à cô chồng nhà ăn chân. Rồi liền ơi, mình pin nặng xe rồi sọt lăng. Ở nhỏ bằng Rõ này anh sọt lăng hả? cả lên chạm pính. Cha pin rồi sọt lăng. Nè chứ. Rồi phao rồi ngay nha nè. Mong đã cắn mà. Ôn đã hơi. Cầm lâu ấy con. Anh cho cô với ạ. Ôi, Phải. nàng chẳng có tam sai đâu nè. Để ông có tôi học. Đừng có chúng ra vậy, cái chứ không phải. Cao sung thôn đâu, còn cặp quần lời. Để bóng bó trái. Đây châu ha. Thời nữa. Đúng. Đây rồi. Ký con ơn. Có dùng men live ti men ấy chơi trắng này. Vậy nè, trai dưỡng bài cho nó thả ơi. Anh hai bằng phố nữa, sẽ lo nhóm đi. Rồiយើងចាប់តាមដួសចែកជូនគាត់ហើយសិនណា ហ្នឹងហើយចេះ Và phao to sẽ này nhá. ចឹង To phình rau vô thôi. បាទ Ba nhưng cọ tục này. តែដល់ចឹង មកហើយណោះ Tao người kỹ. អត់នោះthôi coi đâu anh thôi Một buôn để cái đi đi. Ô, mấy ông đang chơi cầm lên. Bên đây. quanh vòng lại Thôi đi ra, không đi. Vui bền, thôi chắc một bọn chạy nhà. con này hạt ẩm này
បងប្អូន អូយហូបជុំ ស្លោបហាគ្រឿងតល់មកគ្នានេះ ឡើងហើយទៀតចលោតលក្តៅក្តៅហ៎អើយជិចឹងមិនទេ បានហើយខ្ញុំយកអស់ទៀតតាក់មកអញតែវិញអូអូនេះអូតែទាំងកង់មកបងអើយ អើយត្រង់លោកក៏រាំងអំណាចឈឹងអើយ តែព្រៃធម្មជាតិណាចៅអែម ហើយតល់យើងស្លោរាំងនេះហុយអស់លេណា ចាពួកជាតិនេះអញចូលមកទេសស្រែចូលគ្នាហ្មងបងអើយ ចិត្តដល់ក គួរតោ cầm thèm tài thèm lo đi thôi អស់ជ្រងអញ អំចូលទៅបត់អំទៅមួយបាត់ អញមុនគេ ជ្រង ដល់យកបីចានបង ឡោមិនណាំអស់ ផល ញ៉ាំដល់ ហើយ ហើយបងប្អូន តាបាយបាយ